Hiền trước cũng hiền quá. Ai hiền trước là Hiền quá. Hôm rồi anh không biết đâu mà em tưởng chung với các gói đó, thấy Yến là cắt chân lên đùi Hùng đi xe máy hơi ghê. Trâu ấy. Đúng là chạy trâu. Đang chạy ôm kinh lắm kìa. Ôm ghê lắm, đâu có chạy ngang chị với Tiên đâu, chạy từ sau. Em ở đằng sau em nhìn thấy. Để chở nhau thì cái hóa xanh người hơi tươi nha. Tiên ơi, em biết sao rồi chị hỏi là em của Yến hay là gì không? Nó giống như Yến hả? Cháu là giống ghê lắm. Cháu anh trai. Trời ơi, sao chồng với em lúc này lúc đó chỉ được Thời gian là bài lại. Này mất hơn nhiều ngày rồi. Này là sao rồi? Rõ ràng em là em phải lên sau, lúc đấy em phải sau trợ tin làm người chứ. Ai của em thế này mai vừa liên hệ một nhà khảo một đĩa nè. Đâu? Nè. Rồi đấy người nhà nha, họ buồn Ê, nặng với bạn con tá. coi To nha, 2 hòn gần tầm nha. còn nữa này không? Dạ, cái đầu một phút tí nha. Chơi tí nha. Đừng có cân nhiều quá. Cái gì không nữa? Không có cân nha. Nữa về xem. Mở nhạc đấy thì đâu xem. Nên là lúc đấy đi ăn tối chả biết hỏi thì trả lời chân thật chứ chả biết cái gì với cái gì. Đúng không? Có hả? Tôi có xem. Chắc là đủ để chịu. Em ta bảo kia không thấy gì. Em ta tên với bật lát lên. Không phải chỉ một má ra thôi tới nhà nữa. Ra thì cái này tốt. Quyền. Thôi đừng hỏi nữa mệt. Tối thiên Tôi về sẽ xem. xem. Hỏi. Tối về đây nha Tiên. Ok, bên này. Anh ơi. Đúng rồi, thôi bây giờ cho con ý nói. Còn là bây giờ mày có thắc mắc gì đúng không? Mày cứ nghe nha. Hỏi là anh đến em chụp tay em. Con mấy nữa. Anh hoặc là anh không hiểu thì anh đến nước xem nó để. Mình có thể làm buồn ngủ. Ngủ nhanh quá mà. Không phải là ai chủ đề cái là như kia đó. Ui kìa, cắt ra một tổ kiến nó cắt Rửa đi. Lấy cái vỏ. Sửa đám đông. Ở làm sao đâu. Ê, sao lúc ăn trộm ăn trực với nhau ngon thế là giờ ăn mình bây giờ. Kiểu như của ông nói thì mình là không có đâu có kêu là kèm cuồng đã rồi hiểu không? Cái này đủ nếu mà đủ ra đi phải ba đi á, đi một tí nước mặt còn lại cái này được ba đi không anh? Được. Sao anh ngay 10 tiếng nha.
giờ là mấy giờ vậy ta? Ai ơi, có thể hỏi cho mình hỏi là giờ mấy giờ được không? 10 hả? Chị thấy chị 10 rưỡi hả? 10:28. chị đến 10 hay là 12? Sao mà không được? 12. Em diễn đến trễ lắm không? Vậy cũng được ha, có trễ lắm. Trời ơi, em giãn á, chắc có khi mấy chị cũng về bằng giờ, chị về sớm hơn em xíu. Các bạn có chậm hơn nhau cũng mấy phút rồi. Chị Trinh, chị Trinh. Dạ, không ngồi nè. Đẩy qua chân á. Đẩy một cái lòng qua chân á. Để coi đẩy qua lòng qua chân. Tao tưởng là tắt vào cái mồm nó. Sữa mẹ đổ ra đi nhá. Không nóng mà không chịu. Nhưng mà chúng nó con lên Còn nghe. đấy thì đấy. Từ từ nó nói lên nghe. Sao không ạ? Nó mà cứ đau bụng đau thì cứ thoát nó uống rồi. Ăn tự do nè. Sáng đúng không mẹ? Để bao lâu để cái đấy? Ăn nghe chơi. Bay bay để cho tao phát coi. Đây, đây rồi. Mày nói bao nhiêu bao nhiêu? Ủa? Có mẹ đâu? Cái tay đi. Mình không có tương lai nữa. Cái tay đi. Ôi trời ơi, sao nổi vậy? Ăn cơm đi. Bánh mì nha.